So cafe. Mà này nhâm sống nhâm phong. Có nhâm đâu. Hello. Anh coi mình ai nhá mà. Ồ, xả đây. Vâng. Lô nữa lên. Ông nè thiên có chụp môi. Mượt các bà po đôi thua leader. Nhóm khang tiệm khang po đấy. Không nghe món đi. Thua leader. Bạn giả cả chân con đỡ đại đỡ con ăn đâm cái con này Vai thấy chưa? mẹ thò lúc mồ Ratanakiri. Lihat cang, lihat tutup nau, Ủa nơi cái nơi sống nơi nắng mến, nắng cái hai bằng cái xài, hơi cho cái xài nữa nè. Nói cho lụa hay cái xài nữa. sai cái lúa nó xả Chẳng rồi. Mấy bạn cái háo bằng cái xài nhưng nên nắng. Phong xài cả món bộ cái xài cho nên nắng này. Nhóm nơi Phnom Penh. So Cafe. Chợ trên thì bưng Kan Seng. Bye bye. Ôi còn mới bông còn mới. Ủa cho thật con á hả? Mà nhà chú đây hay con ma lại. Nè. Làm đâu quá. Đường con ong như tam thom khăn. Đường con thom khăn. Ôi nhưng tới thì để đón nữa. Vì than âm. Chu vật lông. Ôi trôm chu ngói hông bấy à. Nó khả nó mà chu mỗi hông bấy. Chu hông bấy. Chu vật nông.
dương chi láng cho ô nó từ cái lại với chu nó chọn thơ bao luôn nè nóng xong phải cả nó ở hiện đại chở nó khai luôn rồi chạy tới 3-2 khúc á bà nhưng mà dướng phải hàng nhám món này nữa ô sắp cháo nè tóc cầm bầy nè ô bà nằng bà có hai bộ trôm cái này hello